được chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Mass Talk Live. Bản tin tài chính được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam, phát sóng định kỳ vào mỗi sáng thứ Hai hàng tuần. Và tôi là Trúc Linh, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong chương trình ngày hôm nay. Thưa quý nhà đầu tư, trong bối cảnh chỉ số VN Index tăng vọt hơn 70 điểm, lập chuỗi 10 phiên tăng liên tiếp và tiến sát vùng đỉnh cũ lịch sử, nhà đầu tư đang đối mặt với một bài toán không dễ: chốt lời hay là tiếp tục giải ngân. Và đó cũng là chủ đề của chương trình Mass Talk của chúng ta ngày hôm nay. VN30 lập đỉnh mới, chốt lời hay giải ngân? Trước khi đến với phần phân tích chuyên sâu của chúng tôi thì Trúc Linh xin mời quý nhà đầu tư cùng điểm lại những thông tin nổi bật trong tuần qua thông qua video sau đây ạ. Và đó là những diễn biến trong tuần vừa rồi. Và trong chương trình ngày hôm nay, cùng đồng hành với Trúc Linh và giúp cho quý nhà đầu tư trả lời được câu hỏi VN Index VN30 lập đỉnh mới, chốt lời hay giải ngân, thì hãy cùng trao đổi với chuyên gia phân tích đến từ công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam, đó là anh Đồng Thanh Tuấn. Dạ, em chào anh Tuấn. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, cảm ơn anh Tuấn đã tiếp tục đồng hành cùng Trúc Linh và quý nhà đầu tư. Thì thưa anh Tuấn, thì chúng ta đã trải qua một tuần giao dịch rất là sôi động trong tuần vừa rồi và chỉ số VN Index đã tăng mạnh, tiến sát vùng đỉnh lịch sử. Thì anh Tuấn có thể giúp cho quý nhà đầu tư tổng kết lại những diễn biến nổi bật trong tuần vừa rồi không ạ? Cảm ơn cô Hữu Linh. Thì như quý nhà đầu tư hãy thấy trong tuần rồi chúng ta có đà tăng gọi là lan tỏa đi, nó lan tỏa gần như đến mọi nhóm ngành. Thì trong phần lớn trong tuần qua chúng ta thấy là nhóm bất động sản nói chung cũng như là nhóm ngân hàng là hai nhóm nhận xét chính thị trường. Tại sao chúng ta có đà tăng gần như đến mọi nhóm ngành tiêu biểu như là thép này, chứng khoán này, F&B này, rồi cũng như một số ngành như FPT cũng đã tăng rất là mạnh trong tuần qua. Thì câu chuyện chung trong tuần qua thì tôi nghĩ là câu chuyện nó nhiều yếu tố hỗ trợ. Thì chúng ta có bối cảnh ở Việt Nam là mức thuế đơn nó tốt hơn các quốc gia trong khu vực này, chúng ta có số liệu về những GDP rất là tốt này, rồi những cái tin tức về câu chuyện là thuế quan mà ông Trump đã đưa ra trong tuần qua nó gần như nó không có yếu tố nào nó tác động trực tiếp về câu chuyện Việt Nam cả. Thành ra chúng ta có một đà tăng nó tương đối thuận lợi. Nó tương đối nó trái chiều với nhiều chúng ta thấy ở tuần trước đấy đi, những cái tuần đầu tiên của tháng 7 chúng ta có một đà tăng, chúng ta vẫn có những rất nhiều tin tích cực, nhưng mà đà tăng của đầu tháng 7 nó rất là, có nghĩa là hạn chế, nó thận trọng hơn. Còn với tuần này chúng ta thấy là thanh khoản bùng nổ này, giá trị giao dịch bình quân mỗi phiên đạt khoảng tầm 28,6 nghìn tỷ mỗi phiên, rất là lớn, và mức tăng khoảng tầm hơn 37% so với tuần trước. Và trong tuần rồi chúng ta thấy là cái sự mua bán bắt đầu nó rõ ràng hơn rất nhiều rồi. Nếu trong tuần rồi chúng ta thấy là cái nhóm khối ngoại mua ròng đi, rồi chúng ta thấy là cá nhân là bán ròng này, tổ chức là bán ròng này, chứ trong tuần này chúng ta thấy là cái sự đồng thuận của giữa cái nhóm nhà đầu tư nó rõ ràng hơn. Chúng ta thấy là khối ngoại họ mua ròng là khoảng tầm 7.000 tỷ và họ giải ngân khá nhiều với một số cổ phiếu như là SSI này, họ mua ròng gần 2.000 tỷ này, rồi SHB này khoảng tầm 1.000 tỷ. Thì điểm chung của nhóm khối ngoại trong 2 tuần gần nhất tôi thấy được là họ bắt đầu giải ngân một cách tự tin hơn. Một số nhóm ngành mà khối ngoại đang tập trung khá là lớn là câu chuyện của chứng khoán này, ASI này, VAX này, VND này, HCM này, bốn cổ phiếu này được khối ngoại mua ròng khá là nhiều. Bên ngoài chứng khoán thì Tuấn vẫn thấy là khối ngoại họ khá là quan tâm với cái nhóm cổ phiếu của ngân hàng này, bán lẻ này, cũng như một số cổ phiếu riêng lẻ, mấy câu chuyện riêng như là của Hòa Phát này, FPT này. Thì bên cạnh đó chúng ta thấy là tự doanh trong tuần rồi cũng mua ròng khá là lớn, tầm 1,5 nghìn tỷ. Chủ yếu là mua một số cổ phiếu của ngân hàng này, rồi chủ yếu là vẫn là nhóm cổ phiếu của blue chip nói chung thôi. Thì nhìn chung là trong tuần rồi chúng ta chỉ thấy là cá nhân trong nước là nhóm bán chủ yếu trên thị trường. Thì tôi nghĩ câu chuyện chốt lời sau một cái đà tăng nó rất là mạnh như vậy thì tôi nghĩ là điều hiển nhiên. Chỉ là câu chuyện là giữa các nhóm nhà đầu tư chúng ta sẽ có những cái câu chuyện tăng trưởng riêng thôi. Nhưng với khối ngoại thì họ có câu chuyện tăng trưởng riêng của họ là họ thấy những bối cảnh về vĩ mô Việt Nam ổn định hơn này, tỷ giá chúng ta bắt đầu ổn định lại rồi này. Chúng ta cũng thấy là cái câu chuyện về nâng hạng thị trường trong tháng 9 sắp tới là câu chuyện nó gần như là chúng ta có thể đạt được. Xác suất nghĩ là tầm 80-90% nó sẽ được nâng hạng thôi. Thì cái chuyện này nó làm cho khối ngoại họ bắt đầu giải ngân cách tự tin hơn. Rồi khối ngoại và tự doanh thì nghĩa là họ sẽ tập trung vào chuyện dài hạn hơn. Còn cá nhân ở đây chúng ta sẽ thấy là những phải chốt lời máy tính là trung hạn, ngắn hạn và trung hạn, và như là không ảnh hưởng quá nhiều tới thị trường. Dạ,
với cái mức mua ròng của khối ngoại trong tuần vừa rồi là gần 7.000 tỷ đồng, và đây là cái mức mà có tuần mua ròng lớn nhất kể từ tháng 11 năm 2022 cho đến nay. Đó mà là một cái tín hiệu rất là tích cực, và làm cho cái chỉ số VN Index trong tuần vừa rồi cũng là tăng vọt lên đến là 70 điểm anh Tuấn nha. Nhớ 70 điểm. Dạ. Và nhưng mà nói một xíu về cái thị trường toàn cầu thì lại có những cái biến động khá ngược chiều, khi mà động thái từ phía mà Tổng thống Donald Trump về việc mà tái khởi động cái chính sách thuế quan đã khiến nhiều nhà đầu tư lo ngại về việc này. Và vậy đâu là nội dung chính của cái đợt áp thuế này và nó ảnh hưởng như thế nào đến nền kinh tế của Việt Nam, thưa anh Tuấn ạ? Câu hỏi thì tôi nghĩ là mọi người đang khá là quan tâm hiện tại. Trước đó vào tầm tháng 4 chúng ta từng lo ngại là câu chuyện là nếu mà Trump áp thuế đến tầm 46% đối với Việt Nam thì tăng trưởng Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng như thế nào? Dạ. Thì thực tế chúng ta sẽ bị áp thuế tầm từ 20-40% tùy mặt hàng, tùy vào cái điều kiện mà bên phía Mỹ coi đó là hàng hóa bình thường hay là hàng hóa chuyển tải. Đấy là câu chuyện đầu tiên. Thứ hai, chúng ta nói về câu chuyện là sau cái đợt mà tạm hoãn thuế 90 ngày mà ông Trump đã áp dụng á, thì chúng ta đã có một cái thời hạn mới là bắt đầu là áp thuế ngược lại, và mới một thuế maybe là cao hơn hoặc là thấp hơn một xíu, hoặc là thậm chí là hay tăng gấp vài lần so với trước đấy. Thì trong tuần qua chúng thấy là ông Trump ông ấy gửi thư áp thuế một cách đơn phương lên đến hơn 20 quốc gia, từ các quốc gia gọi là đối tác thương mại lớn của Hoa Kỳ bao gồm là Nhật Bản, Hàn Quốc này, đến các quốc gia gọi là gần như là không có sức ảnh hưởng quá nhiều đối với tăng trưởng GDP toàn cầu, những khu vực ở Trung Đông đi, hoặc là thậm chí là Iraq. Thì tôi nghĩ là mục tiêu của ông Trump trong tuần qua thì là câu chuyện là tính răn đe nhiều hơn, răn đe rằng các quốc gia phải tăng tốc trong quá trình đàm phán. Thì với thông tin hiện tại thì tôi nghĩ là cái câu chuyện về phản ứng lên thị trường chứng khoán nghĩ là khá là hạn chế. Tại vì chúng ta thấy là trong tuần rồi thì chúng ta vẫn thấy là S&P 500 rồi Bitcoin vẫn đang giao dịch ở vùng đỉnh lịch sử và không có áp lực bán quá nhiều. Thành ra Tuấn nghĩ có một cái cảm quan rằng cái tâm lý giao dịch hiện tại sẽ là chúng ta đã dần quá quen rồi. Chúng ta quen với những câu chuyện của thuế quan, chúng ta quen với những cái động thái mà khó đoán của ông Trump. Thành ra chúng ta sẽ cần những cái tin nó lớn hơn, nó mang tính tiêu cực nhiều hơn để có thực sự phản ánh lên thị trường chứng khoán ở thị trường hiện tại. Ngoài những cái tin về thuế quan đi, chúng ta cũng thấy là ông Trump bắt đầu áp thuế theo ngành hàng. Trước đây là ông Trump áp thuế theo đối mặt hàng sắt và thép này, nâng với mức thuế theo ngành hàng theo khoảng 1232 là lên từ 0% đến 50%. Tức là theo hai lần, từ 0,25, 25 đến 50. Thì sau sắt và nhôm chúng ta thấy là ông Trump bắt đầu có những cái động thái mang tính bảo vệ những cái ngành công nghiệp trong nước như là kiểu đồng này, ông ấy sát thuế 50% đối với hàng nhập khẩu đồng, rồi dược phẩm sẽ là 200%. Tất cả những cái điều khoản thuế từ câu chuyện là nâng thuế đối ứng hay câu chuyện thuế theo khoảng 1232 hiện tại sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8. Thì câu chuyện trong tuần qua thì tôi nghĩ là đối với Việt Nam chúng ta thấy là chúng ta khá là ổn định, chúng ta có đà tăng gọi là tốt nhất trong những cái độ chỉ số chứng khoán mà Tuấn theo dõi được. Mức tăng của Việt Nam chúng ta có tầm 5,1% đi, gần như là cao nhất trong những cái rổ. Nhưng chúng ta thấy là S&P 500 tuần rồi chỉ là giảm 0,3% này, tăng tốt nhất trong nhóm châu Á. Ngoài Việt Nam ra chúng ta còn Hàn Quốc và tăng tầm 4% thôi. Thành ra chúng ta thấy là thị trường Việt Nam hiện tại chúng ta khá là ổn định và gần như là miễn nhiễm bất tin ở phía bên ngoài. Qua cái thông tin mà anh Tuấn vừa cập nhật cho quý nhà đầu tư thì Việt Nam đang nằm trong cái danh sách là 22 quốc gia bị ảnh hưởng trực tiếp từ việc thuế quan, với mức thuế dự kiến là từ 20 đến 40%. Dù là mức thuế cụ thể này tùy vào từng ngành hàng như thế nào thì vẫn đang nằm trong quá trình đàm phán và chưa có quyết định cụ thể. Tuy nhiên là nếu so với các nước trong khu vực thì liệu Việt Nam đang có lợi thế cạnh tranh hay là phải đối mặt với những rủi ro lớn hơn thì nhờ anh Tuấn có thể phân tích thêm ạ. Tuấn có một cái biểu đồ so sánh nhỏ nhỏ ở đây là về câu chuyện là mức thuế áp dụng đối với kể từ ngày 2 tháng 4 và mức thuế tính đến ngày 12 tháng 7. Thì nó sẽ chênh lệch khá là lớn. Một số quốc gia chúng ta thấy là EU này mức thuế gần như là tăng từ 20 lên 30%. Canada là tăng từ 25 đến 35%. Rồi một số quốc gia chúng ta nghĩ sẽ không bao giờ bị áp thuế lớn như Brazil là tăng từ 10 lên 50%. Rồi một số tin tôi nghĩ là tích cực đối với Việt Nam đi là Bangladesh họ bị áp thuế 35%, tức là giảm từ 37 về 35%.
Thì xét về câu chuyện lợi thế cạnh tranh của Việt Nam so với những quốc gia này á, thì đối với Bangladesh thì trong báo cáo gần nhất Tuấn có đề cập cái câu chuyện là mức thuế Bangladesh hiện tại, nên thì nó vẫn là một cái nó vẫn cho họ một cái lợi thế nhất định về câu chuyện là thuế quan, lợi thế nhất định về câu chuyện là ngành hàng dệt may, chủ yếu dệt may đi. Thì Bangladesh họ có lợi thế dệt may, đúng là có, nhưng mà họ có lợi thế dệt may về những mặt hàng cũng gọi là cơ bản, giá trị gia tăng không cao. Nhưng đối với Việt Nam chúng ta có là những cái lợi thế rất lớn về câu chuyện là quy mô này, kỹ năng nhân công này, rồi những cái giá trị gia tăng lớn hơn về trong mặt ngành hàng là dệt may và giày dép nói chung. Thì đối với Việt Nam và Bangladesh chúng ta sẽ không có những cái thách thức quá lớn, ít nhất là điểm hiện tại. Còn đối với một số ngành hàng khác, nghĩ là về câu chuyện của linh kiện điện tử đi, thì tôi nghĩ là câu chuyện hiện tại thì nó chưa rõ ràng. Chưa rõ ràng ở đây thì chúng ta thấy là cá nhân, các nhà máy, các doanh nghiệp sản xuất các linh kiện điện tử, họ vẫn có cái nhu cầu, họ vẫn có cái sự khuyến khích trong việc là đặt nhà máy tại Trung Quốc. Tại vì với họ thì Trung Quốc là một thị trường tiêu thụ rất là lớn trên toàn cầu, chắc là sau mỗi Mỹ thôi. Thì họ vẫn sẽ cần đặt nhà máy tại Trung Quốc. Thứ nhất là họ có lợi thế về câu chuyện là chuỗi cung ứng, họ có lợi thế về quy mô, công nghệ, nhân công. Trung Quốc đều đáp ứng được rất tốt với câu chuyện là hạ tầng về sản xuất. Thì câu chuyện hiện tại nếu chúng ta nói về câu chuyện là chúng ta có bị ảnh hưởng quá nhiều về thuế quan không, tôi nghĩ là có, nhưng nó sẽ phân hóa. Phân hóa ở đây chúng ta sẽ phải chia ra. Đối với linh kiện điện tử thì thay vì chúng ta có chiến lược là Trung Quốc cộng 1 như hồi xưa đi, bây giờ tôi nghe Trung Quốc cộng N. N ở đây là sẽ là 1, 2, 3, 4 gì đấy. Các doanh nghiệp sản xuất về thiết bị linh kiện điện tử sẽ là câu chuyện là thay vì chỉ đặt một nhà máy tại Việt Nam, họ có thể sẽ đặt nhiều nhà máy hơn ở từng cụm, từng khối kinh tế, để mà chúng ta sẽ cân bằng được cái câu chuyện là nếu chúng ta áp thuế ở một quốc gia thì quốc gia còn lại chúng ta vẫn sẽ được hưởng lợi. Như chúng ta thấy là Foxconn họ đặt nhà máy tại Việt Nam đi, thì bây giờ họ có thể đặt nhà máy tại Mỹ. Đó là một cái tin nó rất là nội bộ, thì nghĩ là maybe sắp tới Foxconn sẽ đặt nhà máy tại Mỹ. Thì câu chuyện là sẽ là tiếp tục đa dạng hóa và đa dạng hóa nhiều hơn nữa, và họ vẫn sẽ giữ một cái trạm vệ tinh ở Trung Quốc và sẽ những cái nhà máy xung quanh trong một đơn máy chẳng hạn. Dạ. Thế nghe câu chuyện hiện tại vẫn chưa rõ ràng. Đặc biệt trong câu chuyện đối với Việt Nam đi, chúng ta vẫn thấy là chúng ta chỉ được nghe là ông Trump sẽ áp thuế từ 20-40% thôi. Nhưng mà Tuấn vẫn chưa thấy những cái chi tiết bên trong, tức là vẫn chưa thấy những cái tin đến từ phía của truyền thông của Việt Nam nói về câu chuyện là chúng ta áp thuế 20% đấy thì chúng ta sẽ áp thuế theo ngành hàng nào. Thì tôi nghĩ là cái lộ trình sắp tới thì chúng ta đã được ổn định về mặt tâm lý, ít nhất là trong ngắn hạn rồi. Còn về trung dài hạn chúng ta sẽ cần theo dõi thêm là câu chuyện là những cái buổi đàm phán mang tính kỹ thuật hơn về câu chuyện là áp thuế theo ngành hàng này, cái điều khoản miễn trừ này, rồi những cái điều kiện xác định là hàng hóa nào hàng hóa truyền tải, bao nhiêu % tỷ lệ nội địa hóa là được gọi là hàng hóa sản xuất tại Việt Nam, như vậy. Dạ. So với cái tiềm lực nội địa của nền kinh tế Việt Nam trong 6 tháng đầu năm thì cũng có những cái tín hiệu tích cực khi mà GDP 6 tháng tăng 7.52%, FDI vượt 21.5 tỷ đô, tăng hơn 32% so với cùng kỳ. Và một cái thông tin nữa mà Trúc Linh và chương trình muốn cập nhật đó là về mà triển vọng về FTA mà giữa Việt Nam với là Mercosur và Brazil sẽ mở ra dư địa về cái ngành xuất khẩu chủ lực của Việt Nam. Đó là những cái thông tin nội địa mà có những cái tiềm lực mà giúp cho quý nhà đầu tư vững tâm hơn trong chiến lược đầu tư của mình. Và quay trở lại với thị trường chứng khoán Việt Nam, khi mà chỉ số VN Index trong tuần vừa rồi đã tiến sát được vùng đỉnh cũ và tiếp tục có những cái tốc độ tăng rất là nhanh trong tuần vừa rồi, thì điều này đã khiến cho nhà đầu tư cảm thấy là tâm lý cảm thấy hưng phấn hơn, nhưng mà hào hứng hơn, nhưng mà bên cạnh đó cũng hành động họ cũng bắt đầu dè chừng hơn khi là gần cái đỉnh cũ rồi. Thì theo anh Tuấn thì liệu đà tăng này có bền vững hay không, và tại thời điểm hiện tại nhà đầu tư nên chốt lời hay là giữ cái vị thế là tiếp tục giải ngân nữa anh? Nói xét về câu chuyện trung dài hạn đi thì tôi nghĩ triển vọng của Việt Nam là vẫn còn. Chúng ta có một cái đà tăng trưởng mang tính là rất nhiều các động lực tăng trưởng nội địa này. Chúng ta có sự thay đổi mang tính cấu trúc về cách mà chúng ta quản trị này, rồi tinh gọn về bộ máy này, tinh gọn về câu chuyện là về hành chính nói chung này. Thành ra là tổng hợp những cái yếu tố này, chúng ta có một cái môi trường và những cái triển vọng tăng trưởng Việt Nam rất là phù hợp về trung dài hạn và tương lai. Thì câu chuyện về ngắn hạn sẽ là câu chuyện mà Tuấn nghĩ thôi. Chúng ta sẽ thấy là những nhịp điều chỉnh trong ngắn hạn sẽ là những cơ hội mua vào, ít nhất là như vậy. Nhưng mà cái mà Tuấn sẽ khuyến nghị thêm đối với nhà đầu tư hiện tại
là chúng ta sẽ hạn chế giải ngân, hạn chế FOMO, hạn chế mua đuổi. Mua đuổi đây chúng ta thấy là một số cổ phiếu đã có đà nó rất mạnh rồi. Thì cái câu chuyện mà triển vọng tăng mạnh hơn nữa, tức là tăng một cái mức tương đương trong tương lai gần, sẽ là cái điều nó sẽ khó hơn so với thị trường chung. Tại vì nếu với những cổ phiếu đặc biệt với chỉ số VN đi, chúng ta có một đợt tăng kéo dài 10 phiên liên tiếp, thì câu chuyện mà chúng ta sẽ có những cái phiên gọi là mean reversion thôi, tức là những cái phiên mang tính điều chỉnh kỹ thuật về những vùng cân bằng mới, nó đều sẽ xảy ra. Nhưng mà điều sẽ xảy ra trong bối cảnh là chúng ta sẽ có những nhịp chỉnh lại vùng đỉnh cũ. Ít nhất là đối với VN30 sẽ có những nhịp chỉnh về đỉnh cũ, kiểm định lại vùng hỗ trợ này để xem là thị trường có phù hợp với mức định giá hiện tại hay không, để mà tăng trưởng hơn trong tương lai. Thì đối với những cái nhịp điều chỉnh này sẽ là cơ hội mua vào, còn hạn chế mua đuổi sẽ là câu chuyện của hiện tại. Xét về một xíu về yếu tố định giá đi, thì Tuấn có nghe một số các anh chị chia sẻ của Tuấn là câu chuyện là thị trường hiện tại nó có giống giai đoạn của 2017 hay không, có giống giai đoạn 2022 hay không. Thì tôi nghĩ câu trả lời ngắn gọn là không, tại vì đối với 2017 chúng ta có định giá nó quá cao đi. Định giá của 2017 chúng ta sẽ có PE của Vini nó rơi vào tầm 28 lần. Còn PE của chúng ta hiện tại đối với chỉ số Vini khoảng tầm 14, 15 lần mà thôi. Nhưng mà để mà xem mình nó khác với năm 2022 không á, thì tôi nghĩ là cũng khác luôn. Khác ở đây chúng ta thấy là khác về cấu trúc của chỉ số. Đối với năm 2022 chúng ta có cái tỷ trọng khá lớn đối với nhóm bất động sản. Thì đối với bất động sản chúng ta biết là cái chỉ số PE của họ sẽ khác với cách mà chúng ta so sánh PE với những chỉ số của bây giờ. Bây giờ chúng ta có là VN bây giờ có đến tầm 40% vốn hóa là đến từ nhóm ngân hàng. Bất động sản bây giờ chỉ chiếm tầm mười mấy 20% thôi. Thì cái tỷ trọng của nhóm ngân hàng bây giờ nếu chúng ta xét với 40% vốn hóa đấy theo PE thì thành ra là mức tỷ giá của chúng ta hiện tại là nó sẽ không cao. Đây là yếu tố đầu tiên. Và chính nhóm ngân hàng cũng sẽ nhóm là định hướng sẽ là tăng trưởng trong tương lai gần, tại vì chúng ta thấy là mục tiêu tăng trưởng của bên phía ngân nhà nước vẫn là câu chuyện là hanh thông nguồn vốn đến từ việc là cục luật hóa nghị quyết 42, theo đó là tiếp tục là phát triển theo tiêu chuẩn Basel 3 này, cuối cùng sẽ là câu chuyện là mục tiêu tăng trưởng tín dụng ít nhất 16% trong năm nay. Thì ba yếu tố này sẽ là ba yếu tố nòng cốt trong câu chuyện tăng trưởng của nhóm ngân hàng ít nhất năm 2015 và cũng như là nhìn tới năm 2026. Thì triển vọng của tăng giá của Vini và trung dài tôi nghĩ là vẫn còn. Chính là trong ngắn hạn chúng ta phải sẽ thận trọng một xíu thôi. Cảm ơn anh Tuấn vì những cái lời chia sẻ rất là cụ thể và sát sao tại thời điểm hiện tại. Và ngay bây giờ đây, như thường lệ, trước khi đến với phần trả lời những câu hỏi thắc mắc của quý nhà đầu tư đang theo dõi livestream, thì Trúc Linh xin mời quý nhà đầu tư cùng xem qua phần quảng cáo các sản phẩm tài chính đến từ công ty chúng tôi ạ. Vâng, thưa quý nhà đầu tư, thì trong thời gian chờ đợi, Mastos Live cũng đã nhận được một vài câu hỏi từ quý nhà đầu tư. Thì xin phép đọc để cho anh Đồng Thanh Tuấn có thể giải đáp. Câu hỏi thứ nhất, nhóm ngành nào hiện tại đang tiềm năng? Em thấy bất động sản còn phân hóa quá nên chưa dám vào. Nha anh trả lời ạ. Câu hỏi này khá là thú vị, tại vì nếu chúng ta nói là câu chuyện là bất động sản phân hóa, đúng là chúng ta có phân hóa nha. Trong tuần rồi đúng là nhóm bất động sản là nhóm có đóng góp tăng trưởng mạnh nhất đối với chỉ số Vini. Nhưng mà nếu chúng ta phân tách ra về những cái cổ phiếu nhỏ bên trong á, thì phần lớn đà tăng của Vini trong tuần qua đến từ 3 cổ phiếu chính.
Vingroup này, Vinhome và Vincom Retail. Thì xét vào câu chuyện tăng trưởng của riêng nhóm Vingroup nói chung và phần còn lại của nhóm bất động sản nói chung thì đối với nhóm bất động sản nói chung, chúng ta vẫn sẽ kỳ vọng vào câu chuyện là thay đổi về mặt chính sách sẽ là những cái tại những cái nền tảng mới cho động lực tăng trưởng đối với nhóm bất động sản. Nhưng mà hiện tại tôi nghĩ là những động lực này nó sẽ phải chờ thêm một xíu nữa, chờ thêm một thời gian nữa. Thì xét về mặt câu chuyện này, chúng ta thấy là sau giai đoạn mà chúng ta có từ ngày 1 tháng 7 trong câu chuyện mà sáp nhập tỉnh và với cái slogan là sắp xếp lại Giang Sơn thì chúng ta cũng thấy là bộ 3 luật bất động sản cùng với luật quy hoạch sửa đổi hiện tại sẽ phải chờ đến ngày 1 tháng 10, sau và chờ đến tầm đầu tháng 10 trong câu chuyện là sẽ phải họp lại, sửa đổi lại để phù hợp hơn và hoàn thiện hơn về câu chuyện là chính sách. Thì bằng chứng chúng ta thấy là nhóm bất động sản trong rồi chúng ta cũng thấy là nhóm cổ phiếu như là Phát Đạt này, Novaland này, Nam Long này thì cái đà tăng của tuần rồi sẽ không quá mạnh mẽ nếu mà chúng ta so sánh lại với nhóm của Vingroup. Còn về câu chuyện của Vingroup thì tôi nghĩ câu chuyện sẽ mang tính nó vĩ mô hơn một xíu. Trong tuần rồi chúng ta nghe một số tin đồn rằng câu chuyện là Vinsmith họ bắt đầu chủ động hơn trong câu chuyện là nộp giấy phép, trong câu chuyện xin phép là sẽ tham gia dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam. Thì câu chuyện chúng ta vẫn chưa biết là doanh nghiệp nào sẽ được tham gia vào dự án này, nhưng mà trên thực tế chúng ta cũng thấy là Vinsmith họ đã bắt đầu được rót vốn nhiều hơn, mặc dù là rót vốn bằng cổ phiếu của Vingroup thôi, nhưng mà vẫn là động thái đầu tiên trong câu chuyện là sự quyết tâm của bên phía của Vingroup trong chuyện là phát triển dự án. Thứ hai là câu chuyện là Vinsmith họ bắt đầu đăng tuyển thuê nhân lực từ các vị trí mang tính quản lý và mang tính lãnh đạo trong nhiều cái ngành nghề khác nhau để phục vụ cho câu chuyện là phát triển dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam. Thì tôi nghĩ bình diện chung sẽ là hai yếu tố đầu tiên để thúc đẩy cho câu chuyện là mọi người sẽ đặt kỳ vọng là Vingroup sẽ cổ phiếu mang tính dẫn dắt thị trường trong tương lai gần trong câu chuyện là tham gia phát triển đường sắt cao tốc Bắc Nam. Còn về câu chuyện của bất động sản còn lại thì tôi nghĩ là phải chờ mặt dòng tiền thôi. Còn yếu tố đầu tiên mà ví dụ tôi có hỏi thì câu chuyện là nhóm ngành nào sẽ là nhóm ngành đầu tư được, đúng không ạ? Dạ. Nhóm ngành nào là hiện tại đang tiềm năng ạ? Vâng, tiềm năng. Thì Tuấn vẫn nghĩ sẽ phải theo dõi 4 nhóm ngành mà trước đó Tuấn luôn đề cập tới thôi. Ngân hàng này, chứng khoán này, bán lẻ này, công nghệ này. Thì câu chuyện về bình diện chung nó vẫn vậy. Ngân hàng chúng ta chia sẻ rồi, đúng không ạ? Vẫn là câu chuyện về sự đổi luật này, hành thông nguồn vốn này, nâng cao tiêu chuẩn về an toàn này. Tiếp theo sẽ là câu chuyện tăng trưởng mục tiêu tín dụng này. Rồi chứng khoán là câu chuyện chúng ta sẽ thấy là mục tiêu ngân hàng trong tháng 9 theo tiêu chuẩn của FTSE nó bắt đầu nó gần hơn rất nhiều rồi. Chúng ta sẽ có việc là áp dụng hệ thống KRX kể từ tháng 5 hiện tại nó khá là ổn định. Thì xác suất hiện tại chúng ta sẽ có tầm 70-80% chúng ta sẽ được nâng hạng theo FTSE vào tháng 9. Thì một yếu tố nữa bổ trợ cho câu chuyện này chúng ta thấy là khủng hoảng bắt đầu mua ròng rất là nhiều và các quỹ ETF họ bắt đầu giải ngân lại rồi. ETF trong tuần rồi họ giải ngân khoảng tầm 961 tỷ, tôi nhớ không lầm là vậy. Thì nó sẽ là yếu tố, đó là chắc là tuần giải ngân đầu tiên đối với cái quỹ ETF tính từ đầu năm hiện tại. Thì cái mức bán ròng rút ròng của quỹ ETF hiện tại nó rơi vào tầm 7-8 nghìn tỷ và cái xu hướng mà rút ròng nó kéo dài khoảng tầm 3-4 năm rồi. Và đây là cái tuần mua ròng tôi nghĩ là khá là lớn để mà dấu hiệu tích cực trong ngắn hạn đi. Rồi ngoài câu chuyện của ETF, ngoài câu chuyện mua ròng 7.000 tỷ của khối ngoại thì chúng ta thấy là cái việc mà các nhà đầu tư tổ chức họ bắt đầu họ mua trước khi có thông tin được nâng hạng nó là điều cũng được, có nghĩa là trong lịch sử đã có nhiều rồi. Và theo một số thống kê tôi thấy là các quỹ và các tổ chức đầu tư họ sẽ giải ngân từ 3-4 tháng trước khi có quyết định này. Và với thông tin rằng câu chuyện là chúng ta sẽ có khả năng cao được nâng hạng đi thì nó có khả năng đón chờ được một cái dòng vốn đến từ phía nhà đầu tư nước ngoài trong thời gian gần. Rồi cái câu chuyện của bán lẻ và công nghệ này thì bán lẻ một câu chuyện nó khá là hay, tại vì chúng ta thấy là chúng ta đang có mục tiêu là tăng trưởng cái sức mua tiêu dùng. Tại vì sức mua tiêu dùng hiện tại chúng ta thấy là nó khá là nó có độ trễ nhất định với những gì chúng ta thấy thông qua việc thúc đẩy mục tiêu đầu tư công hoặc là thúc đẩy cái hoạt động đầu tư của doanh nghiệp. Thì mục tiêu là thúc đẩy tiêu dùng nội địa sẽ là yếu tố đầu tiên mà bên phía chính phủ sẽ quan tâm. Còn công nghệ chắc chắn là sẽ quan tâm rồi. Vì công nghệ ở đây chúng ta sẽ đề cập tới câu chuyện là những cái luật mới và câu chuyện là khoa học đổi mới sáng tạo. Thì có một cái cụm từ tôi rất là thích trong khi đọc luật là câu chuyện là chúng ta sẽ bắt đầu có một cái nó nghĩa là một cái quan điểm rằng sẽ chấp nhận rủi ro lớn hơn, cho phép hoạt động đầu tư rủi ro, rồi có rất nhiều cái ưu đãi trong câu chuyện là phát triển khoa học kỹ thuật. Thì
đối với cổ phiếu trên sàn đi, thấy là FPT sẽ là cổ phiếu đầu tiên được hưởng lợi từ cái chính sách này. Dạ, cảm ơn câu trả lời của anh. Có một khán giả rất là nhanh tay khi mà sau câu hỏi thứ nhất về nhóm ngành tiềm năng thì khán giả này có đặt cho chương trình một câu hỏi: nếu em đầu tư trung hạn thì chọn nhóm cổ phiếu nào ổn hơn, công nghệ hay là bán lẻ? Cá nhân tôi nghĩ là quý nhà đầu tư không nên chọn một trong hai mà nên chọn cả hai, tại vì chúng ta không mất gì khi mà tham lam cả. Tại vì câu chuyện đã khác nhau. Công nghệ là câu chuyện chúng ta đầu tư vào tương lai và trung dài hạn, những cái triển vọng mang tính thay đổi về nòng cốt của Việt Nam. Còn bán lẻ sẽ là câu chuyện là thay đổi sức mua tiêu dùng, thì chúng ta vẫn được kỳ vọng là sẽ nhanh chóng tham gia cái nhóm có thu nhập trung bình cao trong tương lai, và tỷ lệ đô thị hóa của chúng ta vẫn đang tốt. Cái lý do tôi nghĩ là trong câu chuyện là chúng ta phải đẩy nhanh cái tiến độ về sắp xếp lại sắp xếp lại địa lý á, sẽ là câu chuyện mà chúng ta sẽ thúc đẩy được câu chuyện đô thị hóa. Và khi chúng ta thúc đẩy được đô thị hóa, chúng ta sẽ vô hình chung sẽ thúc đẩy được câu chuyện là tiêu dùng nội địa. Thì với những cái tiêu dùng nội địa đấy thì nghĩa là câu chuyện bán lẻ của Việt Nam sẽ là tương lai nó sẽ còn dài hơn nữa. Quay lại câu chuyện của FPT một xíu thì tôi nghĩ là câu chuyện công nghệ một chuyện khá là thú vị, tại vì một trong những yếu tố mà giúp Việt Nam có thể được tăng trưởng bền vững hơn trong câu chuyện là thu hút vào dòng vốn FDI và giảm bớt những cái rủi ro về thuế quan là câu chuyện chúng ta sẽ phải nâng cấp, chúng ta phải chuyển đổi những cái hoạt động sản xuất trong nước. Thì đây là một cái định hướng mà tôi nghĩ là một cái ý tưởng thôi. Thì đây cũng một cái mà chúng ta sẽ thấy là Việt Nam sẽ phải cân nhắc trong tương lai gần. Tại câu chuyện là chúng ta sẽ phải giảm bớt cái hoạt động giảm bớt cái hoạt động gia công, lắp ráp linh kiện, và chúng ta phải chuyển sang giai đoạn là sản xuất linh kiện. Nó sẽ ổn định hơn, sẽ bền vững hơn, và nó sẽ yêu cầu cái dòng vốn FDI nó chất lượng cao hơn, và sẽ yêu cầu đi kèm với những cái điều kiện về câu chuyện chuyển đổi công nghệ nữa. Thì đây là một trong những cái ý tưởng tôi nghĩ là Việt Nam sẽ cân nhắc được trong tương lai gần. Dạ, đó là những câu trả lời giúp giải đáp những cái thắc mắc của quý nhà đầu tư qua hai câu hỏi vừa rồi. Thì vâng, dù là thị trường chứng khoán cũng đang có nhiều diễn biến tích cực về cả nội lực của trong nước cũng như là sự ổn định về vĩ mô, nhưng mà bên cạnh đó thì quý nhà đầu tư nên là cập nhật nhiều thông tin tức hơn nữa qua các bản tin của chúng tôi để đưa ra những chiến lược phù hợp tại từng thời điểm. Và một lần nữa xin cảm ơn anh Tuấn đã đồng hành cùng chương trình Mass Talk cùng các bản tin của chứng khoán Mira Asset Việt Nam và đưa ra nhiều phân tích rất là sâu sắc, thực tế và hữu ích cho quý nhà đầu tư. Và thưa quý nhà đầu tư thân mến, thì đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh theo dõi của chứng khoán Mira Asset để cập nhật những thông tin bổ ích trong các bản tin của chúng tôi. Và chương trình của chúng tôi sẽ phát sóng vào lúc 8:15 sáng thứ Hai hàng tuần. Và đến bây giờ thì Trúc Linh và anh Thanh Tuấn cũng xin chúc quý nhà đầu tư một tuần giao dịch hiệu quả và nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo ạ.